quê ăn Tết nè anh em ơi. Anh ba anh tư đi với tôi mà về quê ăn Tết ở nơi đây. Nhộn nhịp lắm là cái Tết ở miền Tây. Thăm quê ngoại và chị hai đang nấu ăn, cùng chú ba thì cắt lá của tứ giờ đậu xanh. Để tôi thăm anh hàng xóm nè, bên kia sông anh Bảy đang chèo lái. Bập bình dập dình con đò và kéo chày. Anh chuẩn bị đánh cá cho giờ mình lên vỏ lại. Ra chợ giao bán con năm muối này ngó ai. Ê dạo này khỏe không? Tết tới rồi còn ăn chậm khoai không cha nội? Về quê ta có chợ bông và bánh tét. Mọi người đi chợ nhộn nhịp và sắm Tết. Tôi thì chuẩn bị cho Út bóp quần áo mới, nhiều bao lì xì để có tiền đã đi chơi. Đêm nay nhà ta đấu cho từ cùng cả làng, năm mới phát tài được thêm nhiều may mắn. Dạng sự bình an cho cuộc sống tất ngay thẳng tiền vô ào. Tiên tao mà tổ tiên cùng đón Tết. Tiếng ông táo về trời nên cũng quên bộ tam sến. Năm hồng quýt không phải chuẩn bị ít hoa quả đêm giao thừa. Cầu dừa đủ xài qua năm mới làm ăn lớn. Xin này con về con đã lớn khôn rồi tía. Thịt có phòng dịch mà mẹ nấu từ hồi khuya. Lì xì cho ngoại thì ngoại nói đâu gần đâu. Con chúc cho ngoại ngoại phải sống lâu thật lâu. Tết là Tết, Tết quê tôi ở miền Tây. Người đi về miền Trung, ra miền Bắc vô miền Nam. Cho nên là dù đi đâu thì có lẽ ai cũng nhớ về chung vui bên gia đình. Ăn Tết là dùng ống quê của tuổi thơ là chàng trời. Tiếng má mong con ngày về, về đây con về đây. Mừng ngày Tết trên tấm của tôi, ngày mừng đông quê sáng xuân tươi. Tặng em thơ em quê áo mới, lại cùng đăng vui pháo hoa. Mừng ngày Tết trên phố của tôi, người ra chung ra vắng vô nam. Dù đi đâu ai cũng nhớ người chung vui đến gia đình. Để tôi kể cho nghe, nhà tôi mới sắm tấm cây mai vàng. Đào xanh đỏ xếp thành hai hàng. Đón Tết miền Tây ở sao rộn ràng. Mong sao cho năm nay luôn được bình an. Vui xuân năm nay ta cũng hát lên. Lì xì bao đỏ cũng phải ác thêm. 12 giờ ngay đêm 30 xem pháo hoa. Sáng mai mùng 1 đón người sân nhà. Món cá năm con gà được giao phó. Tết năm nay tôi muốn khác những năm rồi. Tôi muốn sự nghiệp thăng tiến may mắn sẽ đâm chồi. Tôi muốn anh em nào giỏi thì chúng ta đi học hỏi. Nhai hàm răng mà cười ta nói vui thì thôi. Ở bên kia mấy chú vừa nhậu xong, còn bên đây bầu cua đã gầy xong. Những lời chúc xuân những cái ôm thật lòng. Bởi vậy tôi yêu cái đất miền Tây ta mặn nồng. Tôi nói thiệt lòng đó. Dưa hấu đỏ, bánh dày và bánh chưng. Áo dài khăn đóng xuống phố hái lộc xuân. Năm hết Tết đến chúc nhà nhà luôn phơi phới. Bỏ lại ưu phiền 27 bước tiến mới. Thôi thôi qua nhà tôi nhậu khoai lang chơi nè mấy anh ơi. Về quê ăn Tết nè anh em ơi. Anh ba anh tư đi với tôi mà về quê ăn Tết ở nơi đây. Nhộn nhịp lắm là cái Tết ở miền Tây. Thăm quê ngoại và chị hai đang nấu ăn, cùng chú ba thì cắt lá của tứ giờ đậu xanh. Để tôi thăm anh hàng xóm nè, bên kia sông anh Bảy đang chèo lái. Bập bình dập dình con đò và kéo chày. Anh chuẩn bị đánh cá cho giờ mình lên vỏ lại. Ra chợ giao bán con năm muối này ngó ai. Ê dạo này khỏe không? Tết tới rồi còn ăn chậm khoai không cha nội? Về quê ta có chợ bông và bánh tét. Mọi người đi chợ nhộn nhịp và sắm Tết. Tôi thì chuẩn bị cho Út bóp quần áo mới, nhiều bao lì xì để có tiền đã đi chơi. Đêm nay nhà ta đấu cho từ cùng cả làng, năm mới phát tài được thêm nhiều may mắn. Dạng sự bình an cho cuộc sống tất ngay thẳng tiền vô ào ào. Tết
là Tết miền Tây, thằng nào mà không khoái. Tết nay xin vầy ngoại và ngồi ngóng ai. Vài ba đứa nhỏ trong tôi chuyện từ hồi sớm, 20 đồng bánh chân bánh dày mẹ tôi mừng từ sớm hơn. Quét dọn bàn tiên tao mà tổ tiên cùng đón Tết. Tiễn ông táo về trời đừng có quên bộ tam sến. Năm mà quýt không phải chuẩn bị ít hoa quả đêm giao thừa, cầu dừa đủ xài qua năm mới làm ăn lớn. Xin này con về con đã lớn khôn rồi tía, thịt có phòng dịch mà mẹ nấu từ hồi khuya. Lì xì cho ngoại thì ngoại nói đâu cần đâu, con chúc cho ngoại ngoại phải sống lâu thật lâu. Tết là Tết, Tết quê tôi ở miền Tây, người đi về miền Trung ra miền Bắc vô miền Nam, cho nên là dù đi đâu thì có lẽ ai cũng nhớ về chung vui bên gia đình. Thằng Tết mới dùng hôn quê của túi thôi là chàng trời, tía má mong con ngày về, về đây con về đây. Mừng ngày Tết trên tấm của tôi, ngày mừng tấm quê sáng xuân tươi, tạo em thơ quê áo mây, lại cùng tặng vui pháo hoa. Mừng ngày Tết trên phố của tôi, người ra chung ra vắng hồ nam, dù đi đâu ai cũng nhớ, người chung vui bên gia đình. Để tôi kể cho nghe, nhà tôi mới sắm thêm cây mai vàng, đào xanh đỏ xếp thành hai hàng, đón Tết miền Tây ở sao rộn ràng, mong sao cho năm nay luôn được bình an. Vui xuân năm nay ta cùng hát lên, lì xì bao đỏ cũng phải ép thêm. 12 giờ ngay đêm 30 xem pháo hoa, sáng mai mùng 1 đón người sân nhà. Mong cả năm con gà được giao to. Tết năm nay tôi muốn khác những năm rồi, tôi muốn sự nghiệp thăng tiến may mắn sẽ đâm chồi. Tôi muốn anh em nào giỏi thì chúng ta đi học hỏi, nhai hàm răng mà cười ta nói vui thì thôi. Ở bên kia mấy chú vừa nhậu xong, còn bên đây bầu cua đã gầy xong. Những lời chúc xuân, những cái ôm thật lòng, bởi vậy tôi yêu cái đất miền Tây ta mặn nồng. Tôi nói thiệt lòng đó. Dưa hấu đỏ, bánh dày và bánh chưng, áo dài khăn đóng xuống phố hái lộc xuân. Năm hết Tết đến chúc nhà nhà luôn phơi phới, bỏ lại ưu phiền 27 bước tiến mới. Thôi thôi qua nhà tôi nhậu coi Lan chơi nè mấy anh ơi. Tết đến rồi, tết lên trong tim mọi người.